Rõ ràng chỉ là mì khô bình thường, nhưng cô gái này lại mua một lúc 1.000 cân, chỉ vì cô ấy có thể xuyên không đến nơi cơm không đủ ăn. Vào những năm 60, mì khô lại trở thành vật phẩm quý giá ngang với câu cơ. Có loại lương thực chính nào giá cả hợp lý không? Tôi cần số lượng khá lớn. Cô có muốn lấy mì khô không? Ví dụ như loại mì trứng này, một túi 1 ký chỉ bán 9 tệ 5. Giá này rất hợp lý rồi. Đắt quá, tôi mua nhiều lắm. Tính ra như thế này, loại mì này 1 cân đã tốn 4 tệ 7 hào năm rồi. Đắt hơn bún gạo và miến nhiều quá. Hai thứ này cũng có thể làm lương thực chính. 1 cân chỉ hơn 2 tệ, chưa đến 3 tệ. Mê mâng, tôi có thể giúp cô. Liên hệ với một xưởng sản xuất mì khô nhỏ. Xưởng của họ thỉnh thoảng có rất nhiều loại. Giá cả chắc chắn sẽ thấp hơn nhiều. Còn cụ thể ép giá xuống được bao nhiêu thì phải xem cô đấy. Vậy thì tốt quá. Cảm ơn ông chủ nhiều nhé. Cô chủ Hạ Vân Thư lái chiếc xe van đến khu bán buôn thực phẩm. Xưởng mì khô nằm ở góc khuất phía sau. Xưởng không lớn lắm, biển hiệu cũng đã rất cookie. Trên đó mơ hồ có thể thấy dòng chữ bán buôn bán lẻ mì khô Kim Hà. Chào cô, tôi là Trần Đông Phương, chủ xưởng này. Cô gái muốn mua loại mì khô nào? Ở đây tôi có đủ mọi chủng loại. Mì trứng, mì Hoài Sơn, sợi to, sợi nhỏ, loại rỗng ruột. Loại nào cô muốn cũng có hết. Tôi cần lấy số lượng lớn, muốn loại rẻ nhất ấy. Nếu giá cả hợp lý, trước tiên lấy 1.000 cân. 1.000 cân mì khô ư? Ngay cả siêu thị lớn khai trương. Nhập hàng cũng không cần nhiều mì khô đến thế đâu. Cô gái nhỏ này nhìn thì bình thường, không ngờ lại là một khách hàng lớn. Hạ Vân Thư thấy phản ứng kinh ngạc của ông ấy thì rất hài lòng. Vì có kinh ngạc như vậy thì cô mới dễ ép giá. Giá thấp nhất chính là loại mì sợi bản to có thêm muối. Độ rộng 3 mm, ở phía bên này, cô qua xem thử đi. Nếu cô thực sự có thể lấy 1.000 cân, tôi có thể để cho cô mức giá 1 tệ 7 hào 8 một cân. Bình thường 10 cân đều bán với giá 18 tệ 9 hào 8 đấy. Hạ Vân Thư nhìn qua hàng mẫu. 3 mm là độ dày phổ biến nhất của loại mì sợi bản to. Chắc hẳn người ở làng Triệu Gia cũng sẽ thích. Bột mì trắng tinh chế có thêm muối. Mì sợi được ép ra, chỉ cần nấu một nắm là đủ cho cả nhà ăn rồi. Mặc dù bây giờ với sự trỗi dậy của đồ ăn giao tận nơi, rất ít người còn thích ăn mì khô nữa. Trên nó quá mềm bở, không có cảm giác dai ngon. Nhưng lùi lại khoảng 20-30 năm trước, thứ mì khô này chính là quà cáp khi đi thăm người thân, món quà rất sang trọng khi đi thăm người bệnh. Thứ này mà đặt ở làng Triệu Gia, đúng là một món đồ xa xỉ. Mặc dù đối với xưởng mì, việc thêm muối vào mì là vì bột mì vốn dĩ không đủ độ dai, phải nhờ muối để tăng độ dai. Thế nên mì có muối rẻ hơn mì không muối. Thế nhưng loại muối tinh không hề có vị đắng chát. Ở làng Triệu Gia cũng là thứ đồ tốt hiếm có. Giám đốc Trần, tôi không cần đóng gói cầu kỳ. Ông tìm cho tôi một cái thùng lớn, cứ dùng túi Nalan đựng trực tiếp là được rồi. Trừ chi phí đóng gói đi rồi giảm giá thêm chút nữa. 1.000 cân chỉ là lượng hàng tôi nhập lần đầu thôi. Sau này còn có những đơn hàng lớn hơn nữa. Ông xem còn cách nào để giảm bớt chi phí xuống thêm chút nữa không? Trước đó nghe ông chủ Hàn nói cô nhập hàng thường ép giá bằng cách không cần bao bì bên ngoài. Tôi còn không tin. Hôm nay đúng là được mở mang tầm mắt. Chi phí đóng bằng câu của tôi là 3 hào. Thôi thì trừ luôn 3 hào đó cho cô. Tính cho cô 1 tệ 4 hào 8 một cân. Đây là giá sàn rồi đấy, được chứ? Vậy thì làm phiền ông chủ Trần rồi. Chiều mai tôi sẽ đến lấy hàng. Ông cứ chuẩn bị trước 1.000 cân nhé. Để xua tan sự nghi ngờ của Trần Đông Phương, Hạ Vân Thư đã trực tiếp thanh toán toàn bộ tiền cho ông ấy. Tổng cộng là 1.420 tệ. Dù sao thì xưởng mì cũng ở đây, sư chạy được trừ miếu không chạy được. Cô không lo Trần Đông Phương sẽ ôm tiền bỏ trốn, hay ngày mai không giao được hàng. Phía bên làng Triệu Gia, Quế Hoa Thầm Tử vừa đến thị trấn liền đỗ xe lại. Bà lấy lò đất xuống, bắt đầu nhóm lửa đun chảo dầu. Nhiệt độ dầu tăng lên rất nhanh. Sau khi xúc xích thịt nở bung trong dầu nóng, mùi hương lạ lùng đó không thể nào ngăn lại được. Đây là cái gì vậy? Bao nhiêu tiền một cái? Đây là xúc xích thịt. Bên trong có thịt thật đấy. Một cái bán 1 hào. Có thể kẹp một cái vào trong bánh nướng. Một cái bánh nướng chay không nhân đã bán được 2 hào, mà một cây xúc xích thịt to thế này lại chỉ có 1 hào sao? Cho tôi một cái. Xuân Hoa, cháu kẹp một cây xúc xích cho ông ấy đi. Xuân Hoa đón lấy chiếc bánh nướng từ tay người nọ. Cô ấy bẻ cây xúc xích thành mấy đoạn, cho vào bánh nướng rồi đưa cho người đó. Quế Hoa Thầm Tử thấy ông ấy ăn ngon lành như vậy, trong lòng rất vui sướng. Bà lại lấy trứng gà ra đập vào chảo bắt đầu chiên. Trứng gà vừa vào chảo dầu, ngay lập tức vang lên những tiếng xèo xèo. Trên con phố ồn ào, âm thanh đó nghe cực kỳ rõ rệt. Không ít người vô thức ngẩng đầu lên, tìm kiếm nơi phát ra âm thanh. Vừa ngẩng đầu, lại ngửi thấy một mùi hương đồ chiên nồng nàn. Thơm quá đi, mê mơ, ở đây bán cái gì vậy? Trước đây hình như chưa từng thấy qua. Hình như là hàng bên cạnh quán bánh nướng đó. Đi xem thử đi. Thuận Tử, cho tôi thêm 3 cái bánh nướng kẹp xúc xích. Được rồi, thu của bác 3 hào. Ở đây còn có trứng chiên nữa này. 5 xu một cái. Bác có muốn lấy một cái ăn thử không? Chỉ bán 5 xu thôi sao? Đúng vậy, chỉ 5 xu thôi. Lấy cho tôi 3 cái. Được rồi, tổng cộng thu của bác 4 hào 5 xu. Thật hay đùa vậy? Một cái trứng chiên chỉ có 5 xu. Cái này thơm quá rồi. Mau lên, tôi đến trước mà. Chiên cho tôi 2 cái xúc xích, 4 của trứng. Ủa,
Xúc xích thịt này trước đây chưa từng thấy bao giờ. Không biết mùi vị ra sao nữa. Cho tôi 2 cái luôn. Nhìn vẻ mặt của anh ta không giống như đang nói dối. Những người phía sau cũng bắt đầu xếp hàng theo. Món lạp xưởng Hạ cô nương mang tới thơm quá đi. Lần đầu tiên mới biết thì ra việc làm ăn lại dễ dàng đến thế. Chiều nay quay về Triệu Gia thôn là có thể báo cáo kết quả với Hạ cô nương rồi. Dưới gốc cây hoài lớn, người dân Triệu Gia thôn đã đợi từ lâu. Ngay khi chiếc xe van màu trắng xuất hiện, tất cả mọi người đều mừng rỡ. Xe của Hạ cô nương đến rồi. Quế Hoa thẩm tử, cô đến đổi rau dại à? Cô giúp đổi đậu nành lấy mì trước đã. Hạ cô nương, không biết hôm nay Hạ cô nương mang thứ gì tới đây? Cái gì cũng được cả. Dân làng Triệu Gia chúng ta không kén chọn đâu. Những nhà hôm qua đã giao đậu nành thì đến xếp hàng trước. Nhị thúc, nhà chú hôm qua giao 18 cân 3 lạng. Đúng không à? Đúng rồi. Tình cờ xuyên không về thập niên 60, anh ta dùng mì khô để đổi chó. Cũng không hẳn là vậy. Mọi người đều nghĩ anh ta bị điên, mà không biết rằng đây chính là bí quyết làm giàu của anh ta. Mì khô của nhà chú đây, cầm lấy đi ạ. Triệu nhị thúc vỗ vỗ vào mặt, gần như không thể tin vào mắt mình. Trời đất ơi, là thật sao? 18 cân 3 lạng đậu nành. Cô bé này vậy mà lại đổi cho mình số lượng mì khô nặng bằng chừng đó. Dân làng xung quanh nhìn thấy trên bàn cân chất đầy những sợi mì khô trắng ngần như một ngọn núi, dụi mắt liên tục mấy cái, suýt chút nữa là ngã nhào. Cái này, 1 cân đậu nành mà đổi được 1 cân mì khô ư? Nhìn màu sắc này đi, mì khô này được làm từ bột mì trắng tinh khiết hoàn toàn, không hề pha lẫn chút ngũ cốc thô nào cả. Ở chỗ chúng ta, muốn xây được loại bột trắng tinh như vậy, trừ khi là phải lọc qua không dưới 7 lớp. Cách làm loại mì này là một bí thuật kiếm tiền gia truyền đấy. Cả trăm người cũng không học được đâu. 1 cân lúa mạch xay thành bột trắng, rồi lại làm ra loại mì khô này. Công sức và hao hụt bột mì trong quá trình đó để làm ra được 1 cân mì khô thì phải bán bao nhiêu tiền mới thu hồi được vốn đây chứ? Triệu nhị thúc, chú đi đâu vậy? Ngay ra đó làm gì? Người phía sau còn đang chờ đấy. Triệu nhị thúc cứ liên tục nhìn về phía thôn trưởng. Thôn trưởng không lên tiếng, chú ấy căn bản không dám động đậy. Không được đâu ạ. Hạ cô nương, mì khô này đắt tiền quá, đổi lấy đậu nành sao mà được? Không sao đâu thôn trưởng, cháu bảo được là được. Mau cầm lấy đi. Nghe giọng điệu của cô ấy kiên định như vậy, chú ấy không dám từ chối nữa. Triệu nhị thúc run rẩy, đổ mì khô vào trong khuôn của mình. Cảm ơn tiểu cô nương, đại ơn đại đức của cô nương. Làng Triệu gia chúng tôi xin khắc cốt ghi tâm. Được rồi, người tiếp theo, Hạ cô nương. Hôm qua tôi cộng đến 7 cân đậu nành. Được. Chỗ này là của bác. Đây là mì trắng đấy à? Cảm ơn tiểu cô nương, nhà tôi năm nào cũng trồng lúa mạch. Nhưng đã bao lâu rồi không được thấy mì trắng thế này. Mỗi năm sau khi thu hoạch lúa mạch, đều phải vội vàng mang lên trần bán, rồi đổi lấy lương thực thô mang về, mới đủ cho cả nhà ăn đến tận năm sau. Không ngờ hôm nay lại có thể dùng đậu nành đổi được từ chỗ Hạ cô nương. Những sợi mì khô trắng muốt thế này. Chú Xuyên Tử, số đậu nành phía sau chú nhớ ghi chép sổ sách nhé. Được rồi Hạ cô nương, cô cứ yên tâm. Hạ cô nương, hôm nay số xúc xích tôi mang đi đã bán hết sạch rồi. Trứng gà cái thì bán cái thì đổi, cũng đã dọn sạch rồi. 150 cây xúc xích bán được 15 đồng. 10 khay trứng tổng cộng 280 của. Trong đó 86 của đổi được 17 đồng 2. Số còn lại bán được 9 đồng 7. Tổng cộng là 41 đồng 9. Xuân Hoa báo cáo một cách rành mạch và có trình tự. Đúng là một mầm non tốt có thể tiếp tục bồi dưỡng. Các bạn làm tốt lắm. Cô ấy nhận lấy tiền từ 2 người họ đưa, rồi lại đếm ra 2 đồng chia cho 2 người. Hạ cô nương, chẳng phải đã nói là 5 hào sao? Cô cho nhiều quá rồi. Đúng vậy thưa cô nương, không nhiều đâu, các bạn đã ra quầy giúp đỡ rồi. Làm việc cho tôi thì sẽ không phải chịu khổ vô ích đâu. Chuyện này thật quá ngoài dự liệu, nhưng Hạ Vân Thư không cho phép họ từ chối. 2 người thoái thác không được đành phải nhận lấy. Tuy tôi tính toán không được nhanh nhạy cho lắm, nhưng tôi cũng tính ra được. Một ngày tôi được 1 đồng, 1 năm tính ra là 365 tệ đấy. Mức này cũng ngang ngửa lương của thợ kỹ thuật rồi. Trong mơ tôi cũng không dám nghĩ tới. Hôm nay Hạ Vân Thư đưa cho mỗi người 4 túi xúc xích, tổng cộng là 200 chiếc, rồi mỗi người 15 khay trứng gà. Cô còn thay túi đá mới vào thùng đựng xúc xích cho 2 người. Loại xúc xích này bảo quản ở nhiệt độ thường 1 tuần là không vấn đề gì. Còn túi đá thì thời gian bảo quản còn lâu hơn nữa. Nhờ ơn cô Hạ cả. Hạ Vân Thư nhìn đống rau dại hôm nay đã ít đi hẳn, rồi lái xe về nhà. Chiếc xe van màu trắng của cô vừa đi khuất, dưới gốc cây hoài lớn liền trở nên náo nhiệt hơn cả phiên chợ. Này Xuyên Tử, nhà chú hôm nay ăn mì khô à? Ăn chứ, nhà tôi định chơi lớn một phen, không trộn thêm lương thực phụ nữa. Ăn một bữa mì khô nguyên chất, mọi người có ăn không? Phải ăn chứ. Mẹ tôi còn đặc biệt để dành ít rau dại già, tí nữa sẽ bỏ vào nồi nấu cùng mì khô, nhỏ thêm vài giọt dầu. Chao ơi, không nói nữa đâu, nước miếng tôi sắp chảy ra ròng ròng rồi. Mau về nhà ăn mì thôi. Tuyệt quá, được ăn mì khô rồi. Đều là nhờ phúc của cô Hạ cả. Ôi, rau dại của chủ quán Hạ sao ngày càng ít đi thế nhỉ?
Rau dại bắt đầu già rồi. Chỉ mấy ngày nữa là không bán nữa đâu. Vậy là chẳng còn được ăn mấy ngày nữa sao? Không được. Tôi phải mua thêm nhiều một chút. Nhưng cửa hàng sẽ tranh thủ thời gian để phát triển thêm nhiều món mới. Hết rau dại sẽ có sản phẩm mới lên kệ ngay thôi. Món sữa đậu nành mấy hôm nay uống ngon thật đấy. Giống hệt mùi vị trong ký ức tuổi thơ của tôi. Chỉ là hơi ít quá. Hôm nay là ngày bán thử, nên sữa đậu nành chuẩn bị không nhiều. Ngày mai có thể chuẩn bị nhiều hơn một chút. Ồ, vậy thì tốt quá. Mai tôi lại đến mua sữa đậu nành. Sáng nay uống một ly mà tôi cứ dư vị mãi cả ngày. Mọi người thích là tốt rồi. Loại đậu nành giống cổ này xay làm sữa đậu nành đúng là thơm thật. Gì vậy? Trong tiệm có món mới à? Sao tôi lại không biết nhỉ? Sữa đậu nành gì thế? Tôi thấy rồi nè. Là đồ cung cấp riêng cho VIP à? Làm sao để đăng ký hội viên? Phí hội viên một năm bao nhiêu tiền? Làm cho tôi một cái loại cao cấp nhất đi. Hiện tại sữa đậu nành được bán lúc 8 giờ sáng như bữa sáng. Nếu mọi người có hứng thú, sáng mai có thể đến sớm một chút. Được nha. Sáng mai tôi nhất định sẽ tới. Còn có mấy cái này nữa. Buổi sáng cũng có thể ăn đồ ăn của tiệm Hạ lão bản rồi. Cũng khá là tốt đấy chứ. Vậy mai tôi sẽ đến nếm thử. Chứ đậu bây giờ chẳng ra sao cả. Lâu lắm rồi tôi không bảo bảo mẫu làm sữa đậu nành nữa. Nếu ngon thì sau này ngày nào tôi cũng tới. Sữa đậu nành nhà tôi đương nhiên là ngon rồi. Ngày mai nếm thử một lần chắc chắn bạn sẽ không quên được đâu. Rau dại hôm nay chỉ có vỏn vẹn 176 cân thôi. Nhưng măng thì nhiều hơn một chút. Có tận 563 cân lận. Ước chừng khoảng một tuần nữa, rau dại sẽ hoàn toàn hết mùa. Còn măng thì mới bắt đầu vào mùa thôi. Còn có thể bán thêm ít nhất là nửa tháng nữa. Hạ Vân Thư nhìn con số tiêu thụ ngày hôm nay thì vô cùng hài lòng. Cô ấy vung tay ra hiệu với Mạnh Bộ Lan. Lan đi ke TV. Cô gái vô tình xuyên không về thập niên 60. Người khác xuyên không thì có nhiều phiên bản bàn tay vàng khác nhau. Còn cô gái này thì dùng xúc xích tinh bột hiện đại, dẫn dắt cả làng bước lên con đường làm giàu. Các người nghe kỹ đây. Bây giờ tôi có một món mới giá 6 hào. Bán một miếng lớn kèm một miếng nhỏ. Nhưng miếng lớn đã bán hết rồi. Các người nên giải thích với khách thế nào? Tay Lý Hồng Hà run bần bật như cầy sấy, nhưng giọng nói vẫn cố gắng giữ bình tĩnh. Hạ cô nương, tôi sẽ nói với khách hàng rằng miếng lớn đã hết rồi, cho thêm mấy miếng nhỏ được không? Tôi cũng nghĩ như vậy. Chỉ cần tổng các miếng nhỏ gộp lại to hơn miếng lớn một chút thì khách hàng chắc sẽ không so đo đâu. Hạ Vân Thư rất hài lòng với câu trả lời của hai người, bởi vì ngay cả khi đến thời hiện đại, đây vẫn là mánh khóe mà nhiều tiểu thương hay dùng. Tiếp theo cô lại ra một bài toán đố. Một cây xúc xích chiên giá 1 hào, một quả trứng chiên giá 5 xu. Nếu dùng trứng của nhà mang đến để chiên thì chỉ tốn 1 xu tiền công. Được rồi cô nương, có một người đứng trước quầy. Đầu tiên ăn một cây xúc xích, thấy vị cũng ngon, nên gọi thêm 4 cây xúc xích và 3 quả trứng. Trong lúc đang chiên, anh ta chạy về nhà lấy 2 quả trứng đến đổi. Đổi xong thấy ăn vẫn chưa đủ, thế là lại gọi thêm 2 cây xúc xích và 2 quả trứng nữa. Tổng cộng thu của anh ta bao nhiêu tiền? 9 hào 7 xu. Được, vậy hai nhà các người, Đại Ngọc và Ngô Tiểu Lan cũng giống như Hương Liên Thẩm Tử vậy. Mỗi ngày nhận 1 đồng tiền công, các người cần phải vào trong thành bày quầy. Buổi chiều không kịp quay về nộp sổ sách, ta sẽ để lại nguyên liệu cho thôn trưởng. Các người cứ giao sổ sách cho thôn trưởng, ngày hôm sau ta sẽ qua xem. Ồ, đa tạ Hạ cô nương. Chúng tôi nhất định sẽ ghi chép sổ sách cẩn thận, tuyệt đối không để xảy ra sai sót. Tất cả đều nghe theo sự sắp xếp của cô nương. Cô nương cứ yên tâm. Các người mau dọn đồ đi trước đi. Sau đó đi theo quầy Hoa Thẩm Tử học cách chiên xúc xích và trứng. Cô lấy một túi thịt than đã chuẩn bị hôm nay ra, đưa cho Lý Hồng Hà, Vương Khiên Ngưu và mấy người khác học cách chiên. Thịt than là thịt nguyên chất hẳn hoi. So với loại xúc xích tinh bột chỉ có một ít thịt vụn thì hương vị đậm đà hơn. Vừa cho thịt than này vào chảo, lập tức tỏa ra một mùi thịt thơm nồng. Sắp được rồi đó. Các người lấy đũa nếm thử đi. Quế Hoa Thẩm Tử vớt thịt than ra, đặt lên lưới để cho ráo dầu một chút. Họ liền chẳng sợ nóng mà xé miếng thịt ra, chia nhau miếng thịt than to bằng bàn tay. Mỗi người chỉ được một mẩu nhỏ bằng ngón tay. Miếng nhỏ. Hương Liên Thẩm Tử nóng lòng nếm thử một miếng, vừa đưa vào miệng là bị hương vị thịt đậm đà làm cho ngất ngây. So với thịt thì gia vị hơi đậm hơn một chút, vị muối và hương liệu đều rất nồng nàn, nhưng cũng không đến nỗi quá mặn. Ăn không cũng được. Nước thịt tràn trề, thớ thịt hiện rõ từng sợi, càng nhai càng thơm mà không hề bị khô bở chút nào. Ngon quá đi mất. Quế Hoa Thẩm Tử vừa ăn vừa gật đầu liền. Hai người Vương Khiên Ngưu và Lý Hồng Hà thậm chí còn liếm sạch cả hương vị dính trên tay. Hạ Vân Thư nhìn phản ứng của họ là biết ngay, món thịt than này cũng rất có tiềm năng đấy. Các người tự mình canh chừng độ lửa nhé. Cái này định giá 1 hào, một miếng lớn kèm một miếng nhỏ, nhưng trong một túi kích cỡ không đồng nhất. Lúc bán chúng ta phải lanh lẹ một chút. Mấy người vội vàng gật đầu hứa chắc chắn. Sau khi việc dọn hàng đã được giải quyết xong xuôi, Hạ Vân Thư sau khi đổi xong măng trúc lập tức trở về hiện đại. Cô ấy đã không thể chờ đợi thêm để kiểm tra xem thu nhập từ việc bán sữa đậu nành hôm nay. Cho 3 cốc sữa đậu nành đá. Tôi lấy 5 cốc nóng. Lát nữa mua ít rau dại để nhúng lẩu là vừa đẹp. Cho tôi 1 cốc đá. Ít đá là được. Hạ Vân Thư vừa chuyển hàng vừa mỉm cười. Bán sữa đậu nành ít bị hạn chế theo mùa hơn rau dại nhiều.
Chỉ cần làm ăn tốt, cô ấy có thể đổi lấy thêm nhiều đậu nành bất cứ lúc nào. Lão Lý, chính là cửa hàng này. Rau dại bên trong tốt lắm. Hôm nay lúc đi dạo bên ngoài về, đột nhiên ngửi thấy một mùi hương đậm đà, lập tức bị đánh thức bởi mùi đậu nành thơm phức. Ông bị lừa rồi phải không? Cái xe ba gác nhỏ này thì mua được đồ gì tốt chứ? Nhưng mà mùi gì mà thơm nức thế này? Chắc chắn là chủ quán đã bỏ tâm huyết vào rồi. Ông tự đi đi. Tôi không đi đâu. Đến cũng đến rồi, đi dạo với tôi một chút. Ông không mua thì thôi. Xem thử một chút chắc cũng được chứ. Xem thì xem. Nếu để tôi phát hiện là lừa đảo, tôi sẽ mắng cho một trận. Càng đi vào trong quán, hương đậu nành càng nồng nàn. Sau khi vào quán, hương vị sữa đậu nành trong ký ức hòa quyện cùng hương thơm của sữa đậu nành trước mắt, thơm đến mức khiến lão cảm thấy mê mẩn tâm hồn luôn. Chủ quán hạ, cho tôi 2 ly sữa đậu nành. Nóng hay đá? Nóng là được. Tuổi già rồi, đường ruột không tốt nên không thể tùy tiện được. Vừa cầm ly sữa đậu nành trên tay, uống một ngụm thật lớn. Quả thật rất thơm nồng, tràn ngập hương thơm của đậu nành, ngon hơn cả sữa đậu nành trong ký ức. Có đường không? Nếu cho thêm chút vào cho ngọt chắc chắn sẽ ngon hơn. Có chứ, để cháu thêm cho ông. Lão Lý, ông mau nếm thử đi. Ngon lắm đấy, mê mơn. Thật sự ngon đến thế sao? Ly trà mai phương thảo này coi như tôi mời ông. Được rồi, đúng lúc đang hơi khát. Lão Lý uống một ngụm, ông ấy lập tức trợn tròn mắt. Ngon thật đấy, đã nhiều năm rồi ông không được uống loại sữa đậu nành thơm nồng và ngon lành như thật mà. Ngon lắm đúng không? Cũng tạm. Cũng bình thường thôi. Cô bé, cho tôi thêm 2 ly nữa. Ông mua nhiều thế làm gì? Thứ này uống cho biết vị, giải khát là được rồi. Chứ có ăn thay cơm được đâu. Ông thì biết cái gì? Ông cụ xách sữa đậu nành, lại sang chỗ Hạ Văn Thư mua 10 quả trứng gà ta. Ông xách túi trứng vừa mua trên tay, hùa trước mặt Hồng lão gia tử. Về nhà, đập trứng vào bát đánh tan ra, rồi rót sữa đậu nành nóng hổi vào. Món này gọi là sữa đậu nành trứng gà. Tôi cực kỳ thích món này. Tôi khuyên ông cũng nên nếm thử đi. Trứng gà ta này mà kết hợp với sữa đậu nành hảo hạng thế này, vị chắc chắn là tuyệt hảo. Hồng lão gia tử nghe ông ấy nói mà bắt đầu thèm thuồng. À, nếu ông đã nói vậy thì tôi nể mặt ông một chút. Không phải là tôi nhất định muốn mua đâu, biết chưa? Ông lão cười hì hì với anh ta. Mỗi người xách 2 cốc sữa đậu nành và 10 quả trứng gà ta đi về nhà. Anh đi pha cho ta một bát trứng đánh nước gừng, đập 2 quả trứng vào nhé. Vâng thưa ông. Rất nhanh, bát trứng đánh nước gừng nóng hổi đã được dọn lên bàn. Hồng lão gia tử còn chưa đi đến trước bàn, đã ngửi thấy mùi trứng và mùi đậu nành thơm nồng. Hai loại hương thơm quyện vào nhau, nhưng lại hòa hợp một cách vừa vặn. Ông bưng bát lên thổi nhẹ một cái, sau đó nhấp một ngụm. Thật là không tồi, xem kìa, chẳng trách mấy lão già này lại thích đến cửa hàng này mua đồ đến thế. Quả nhiên là có lý do cả. Dù là trứng gà ta hay là sữa đậu nành, đều có một mùi thơm rất xưa cũ. Mai lại đi mua ít sữa đậu nành về uống tiếp. Ta thấy trong tiệm còn có bán măng nữa. Mai cũng đi mua một ít. Ăn món măng xào thì cũng ngon. Rõ ràng là những năm 60 đang xảy ra nạn đói, nhưng trên phố lại tràn ngập mùi thịt thơm, chỉ vì có thể xuyên qua hai giới. Xúc xích tinh bột không ai thèm ăn, mang đến những năm 60 lại bán chạy như xúc xích rán 1 hào một cái, trứng rán 5 xu một quả. Nếu bạn tự mang trứng đến rán thì chỉ mất 1 xu tiền công thôi. Món thịt thăn này cũng chỉ 1 hào là có thể mua được. 2 miếng, một lớn một nhỏ. Rẻ thế sao? Vậy cho tôi một phần thịt rán, có được tự chọn không? Được chứ, anh tự chọn đi. Trương Thế Sương đôi mắt nhanh chóng đảo qua một lượt số thịt thăn, chỉ vào 2 miếng trong đó, lấy đúng 2 miếng này. Có muốn mua thêm cái bánh tiêu bên cạnh để kẹp ăn cùng không? Hương vị ngon lắm đấy, lại còn no bụng nữa. Tôi nếm thử vị trước đã, nếu ngon tôi mới mua bánh tiêu. Vương Khiên Ngưu bèn xiên miếng thịt thăn vào que tre, rồi đưa cho anh ta. Trương Thế Sương đếm ra 1 hào đưa cho Vương Khiên Ngưu, nôn nóng thưởng thức món thịt thăn rán. Thơm quá, đây là lần đầu tiên tôi được ăn thịt chiên ngon thế này. Vừa tươi vừa mềm, không bị khô chút nào. Ông chủ, cho tôi một cái bánh nướng. Được rồi, một cái bánh nướng của anh đây, cầm chắc nhé. Cho thêm một phần xúc xích thịt, trứng và thịt thăn nữa. Có cần tôi chiên nóng bánh nướng lên rồi mới cho vào không? Chiên một cái chỉ tốn 1 xu thôi ạ. Vậy chiên cho tôi một chút. Vương Khiên Ngưu liền chiên nóng cái bánh nướng của anh ta lên, cắt nhỏ xúc xích bột, trứng chiên và thịt thăn, rồi nhồi đầy áp vào trong bánh nướng. À, ông chủ, giá của anh đúng là rất có tâm. Những người đi chợ mua đồ, có người nhận ra Trương Thế Sương, đi tới chào hỏi anh ấy. Đây chẳng phải là anh Trương sao? Anh đang mua gì vậy? Sao lại ít thế này? Lão Lý, lão Lưu, tôi mua bánh nướng kẹp thịt đây. Món thịt chiên này hương vị thật sự tuyệt vời lắm. Các ông có muốn nếm thử không? Đảm bảo cắn một miếng là nhớ cả đời luôn. Thật sự ngon đến thế sao?
Không thể đâu, ông chủ này cũng là người thật thà. Thấy bánh nướng tôi mang theo bị nguội, còn đặc biệt cho vào chảo dầu chiên nóng lại giúp tôi. Chiên một cái bánh nướng chỉ mất 1 xu thôi. Các ông cũng có thể mang bánh nướng đến chiên thử. Mấy người này nghe xong liền thấy có chút hứng thú. Chưa bàn đến chuyện khác, chỉ riêng việc 1 xu được chiên nóng bánh nướng mình mang tới thì đúng là hơi to rồi. Tôi đã bảo là vừa rồi ngửi thấy một mùi thơm lạ, hóa ra là từ cái sạp này. Vậy thì cũng mua một phần nếm thử xem. Lão Lưu đảo mắt nhìn sạp hàng một vòng, cuối cùng dừng lại ở món xúc xích thịt. Cho tôi một cây xúc xích thịt. Xúc xích thịt 1 hào 1 cây ạ. Lão Lưu gật đầu, 1 hào cũng không đắt lắm. Dù sao cũng là đồ chiên, giá này đã là rất thấp rồi. Hơn nữa nghe tên thì bên trong còn có thịt. Ông ấy đón lấy cây xúc xích rồi thổi thổi, cẩn thận cắn một miếng. Ngay lập tức trợn tròn hai mắt. Anh Lưu, hương vị thế nào? Ngon không? Tôi nhìn thấy chắc là ổn đấy. Anh Lưu sao không nói gì thế? Thơm quá, ngon quá đi mất. Lao Lý cũng gọi một phần ăn thử đi. Ngon đến mức tôi không nói nên lời luôn. Ông chủ, cho anh tôi 2 phần trứng rán và than lợn chiên. Nghe anh ta nói vậy, Lao Lý cũng không đợi được nữa mà bắt đầu gọi món. Cho tôi 1 phần than lợn chiên, thêm 1 cây xúc xích chiên nữa. Vương Khiên Ngư mỉm cười đáp lời, tay chân lanh lẹ đưa đồ đã chiên xong cho họ, rồi lại bỏ thêm mẻ mới vào chảo dầu. Người ta vốn thích xem náo nhiệt, thấy ông chủ ở đây là gương mặt lạ, mà trước quầy lại tụ tập không ít người. Những người hiếu kỳ lập tức vây quanh lại. Ngay sau đó liền bị mùi thơm từ chảo dầu quyến rũ đến mức không thể rời bước. Trời đất ơi, sao mà thơm quá vậy? Hôm nay tôi nhất định phải nếm thử xem vị nó thế nào. Chỉ tốn 1 xu là có thể nhờ chiên hộ một quả trứng. Tiểu Ngư, mau về nhà lấy trứng đi. Chiên hẳn 5 của. Hôm nay mỗi người chúng ta ăn 1 quả trứng rán. Vương Khiên Ngư bận rộn nhưng vẫn ngăn nắp. Hết mẻ này đến mẻ khác vô cùng ổn định. Từng miếng than lợn chiên được vớt ra rồi lại bỏ vào liên tục. Khu vực này, mùi thơm của xúc xích và than lợn chiên vương vấn mãi không tan, càng tụ lại càng nồng nàn, phô diễn hết mình sức mạnh của công nghệ. Thậm chí cả những người không có ý định mua đồ, sau khi ngửi thấy mùi thơm cũng không kìm lòng được mà mua một xiên cho thỏa cơn thèm. Ban đầu vốn nghĩ mang theo nhiều nguyên liệu thế này chắc phải bán đến tận chiều, dù sao trước khi trời tối chưa chắc đã bán hết. Không ngờ mới đến trưa mà đã bán sạch sành xanh. Thế này thì tốt quá rồi. Buôn may bán đắt thế này, về nhà mới dễ báo cáo kết quả với Hạ cô nương. Vương Khiên Ngư và Lý Hồng Hà dọn dẹp quầy hàng xong, kéo xe thô sơ đến cổng thành đợi một lát, thì nhìn thấy Quế Hoa, Thẩm Tử và Xuân Hoa cũng đang đẩy xe về phía làng. Đồ của Hạ cô nương đưa thật sự quá dễ bán. Chảo dầu vừa bắc lên là chiên không ngừng tay luôn. Ai bảo không phải chứ? Thời tiết này còn chưa nóng lắm mà đã khiến tôi bận đến vã mồ hôi hột rồi. Mai đi làm phải mang theo cái khăn tay để lau mồ hôi mới được. 4 người vừa nói vừa cười đi về phía trong làng. Đợi đến khi họ đi tới làng Triệu gia, Hạ Vân Thư vừa lúc lái chiếc xe van đi tới, thấy 4 người họ, cô ấy hơi khựng lại một chút. Bán hết sạch rồi sao? Đều bán hết sạch rồi. Hạ cô nương, hôm nay trên đường chúng tôi đi nhanh, vừa khéo kịp về để báo cáo sổ sách cho cô. Hôm qua mình đưa họ nhiều hàng như vậy, cứ nghĩ chắc phải bán cả ngày hôm nay mới hết. Không ngờ chỉ mới nửa ngày đã bán xong rồi. Tốt quá, buôn bán càng chạy thì kiếm được càng nhiều. Ngôi nhà gạch xanh lớn của mình đang vẫy gọi mình rồi. Hạ cô nương, hôm nay lạp xưởng bán được 18 đồng. Thịt nạc thăn bán được 6 đồng 3 văn, người đổi trứng gà thì ít. Đa số là bán lấy tiền, tổng cộng bán được 19 đồng 4 văn. Hạ cô nương, xúc xích bột và thịt thăn của tôi cũng vậy. Trứng gà bán được 19 đồng 3 văn, nhưng chúng tôi có thu thêm tiền giúp khách làm nóng bánh nướng, nên thu thêm được 2 đồng 7 văn đấy. Bánh nướng ư? Có khách cảm thấy chỉ ăn xúc xích và trứng thì không no bụng, nên sẽ mua bánh nướng ở xã bên cạnh mang qua kẹp cùng. Nếu bánh nướng bị nguội, tôi sẽ thu 1 xu tiền để chiên sơ qua bánh nướng cho họ. Không ngờ lại tìm được một người có đầu óc kinh doanh như vậy, thật là lời to rồi. Để khách ăn uống vui vẻ thì sau này họ mới thường xuyên ghé lại. Vô hình chung đã làm tăng sự gắn kết của khách hàng. Rất tốt, đầu óc rất linh hoạt. Cô làm tốt lắm, rõ ràng là những năm 60 đang phải thắt lưng buộc bụng, mà người phụ nữ này chỉ nhờ vào một bình mà đã dẫn dắt cả làng bước lên con đường làm giàu. Hạ cô nương, tôi có mang chút đồ qua đây, không biết cô có dùng tới không nữa. Chú Xuyên Tử, đây là gì vậy ạ? Cháu đứng cách cái vò mà đã ngửi thấy mùi thơm rồi. Chú Xuyên Tử mở vò ra, lộ ra lớp dầu trong vắt bên trong. Đây chính là dầu mè ép thủ công của vùng mình đấy. Mùi thơm này thật nồng nàn và tinh khiết. Chú Xuyên Tử, chú lấy vỏ dầu mè này ở đâu ra vậy? Thật sự là quá thơm luôn. Nếu cháu muốn mua số lượng lớn thì có mua được không ạ? Hạ cô nương, dầu mè này là do tôi đến xưởng dầu ở trang viên Chi Ma lấy về đấy. Xưởng dầu này đã bán dầu mè nhiều năm rồi. Nếu cô nương cần số lượng ít thì cứ đến trang viên Chi Ma đổi là được. Nhưng nếu muốn mua nhiều thì em là không được. Thôn trưởng, nếu như xây một xưởng dầu ở làng Triệu gia của ông thì mọi người thấy thế nào? Cô nương yên tâm, việc này cứ giao cho tôi đi lo liệu, nhất định sẽ giúp cô nương mua được. Vậy cháu giao việc này cho ông và chú Xuyên Tử nhé.
Nếu thành công, cháu sẽ trọng thưởng. Nếu thực sự không được thì cũng không cần miễn cưỡng. Đến trang viên Chima đổi cũng được. Vâng, đúng vậy. Cô nương, tối qua mình còn đang nghĩ kinh doanh sữa đậu nành đã đi vào quỹ đạo rồi. Tiếp theo nên phát triển sản phẩm mới nào? Thì nó đã xuất hiện ngay trước mắt rồi, dầu mè thủ công truyền thống. Đây đúng là một sản phẩm tốt. Ở thời hiện đại, dầu mè thơm thế này không dễ tìm đâu. Hạ Vân Thư sau khi đổi xong đồ của hôm nay nên vội vàng trở về thời hiện đại. Cô đi thẳng tới khu chợ bán buôn, tìm đến ông chủ chuyên đặt làm đồ thủy tinh. Dự định đặt mua một loại hũ thủy tinh. Ông chủ, tôi muốn đặt một lô hũ thủy tinh. Dung tích 200ml là được. Chất lượng hoàn thiện phải thật tốt, không được có bất kỳ chất độc hại nào. Ở đây tôi có loại hũ đựng yến sao của một thương hiệu cao cấp đặt làm. Dung tích vừa đúng 200ml. Cô có muốn xem thử không? Hũ đựng yến sao sao? Yến sao là mặt hàng cao cấp trên thị trường mà. Chất lượng của loại hũ này tốt lắm đấy. Phiền ông lấy ra một cái cho tôi xem được không? Tôi dùng để đựng dầu ăn, độ kín không có vấn đề gì chứ? Đảm bảo không có vấn đề gì hết. Hàng nhà tôi tiêu chuẩn cao lắm. Cứ yên tâm mà đựng dầu ăn. Chiếc hũ nhỏ nhắn cầm trong tay trông rất tinh xảo. Hạ Vân Thư ngắm nghía một lúc, thấy cái bình cũng được. Nhưng cái nắp giống như nắp đồ đóng hộp khiến cô thấy không ổn lắm. Nấu ăn hàng ngày thì lượng dầu mè dùng không nhiều. Không những bất tiện mà còn trông không được sạch sẽ vệ sinh cho lắm. Ông chủ, cái nắp này có đổi được không? Ôi, cái này không đổi được đâu. Hũ và nắp đều đi theo bộ cả rồi. Cái này cũng không cách nào đổi được đâu ạ. Tôi muốn một cái nắp nào dễ rót dầu hơn chút. Cô đợi chút, hình như chỗ tôi đúng là có đấy. Vừa nói, ông ấy vừa chạy vào kho lục tìm trên các kệ hàng. Chẳng mấy chốc đã bê một cái hộp giấy bước ra. Mở hộp ra, bên trong là một cặp bình. Thân bình thon dài. Hạ Vân Thư lập tức liên tưởng đến mấy bình rượu đẹp mắt trong phim cổ trang. Cô xem cái này thế nào? Dung tích cái này cũng là 200ml. Miệng bình có đường kính 2E5. Tôi có thể tùy ý phối cho cô một cái nắp bình dầu là được. Rất tốt. Ông lấy một cái nắp ra để tôi dùng thử xem. Cuối cùng cô chọn một chiếc nắp kim loại màu trắng bạc, vừa khít với miệng bình. Đậy vào trông rất đẹp mắt. Được rồi, lấy cái này đi. Đợt đầu tôi đặt trước 500 cái. Dùng tốt tôi sẽ quay lại. Được thôi. Vậy chúc cô buôn may bán đắt. Lần sau lại tới ủng hộ tôi nhé. Trả tiền xong đi ra. Cô vỗ ngực, chi phí cao như vậy thì một bình dầu mè nên bán bao nhiêu thì hợp lý đấy. Trong lúc cô ấy ở hiện đại đang bận rộn đặt bình, thì ở làng Triệu Gia tại thế giới khác cũng đang bận rộn sục sôi khí thế. Một tin tốt đây. Chúng ta sẽ mở một xưởng dầu nhỏ để làm dầu mè cho Hạ cô nương. Xưởng dầu sao? Ai biết làm dầu mè chứ? Tốt quá rồi. Sau này làng mình cũng có thứ gì đó để khoe với người ta rồi. Xưởng dầu có cần người làm không? Thằng Thuận Tử nhà tôi làm việc nhanh nhẹn lắm. Cho nó vào xưởng dầu đảm bảo không làm ông thất vọng đâu. Lưu Canh biết ép dầu. Mọi người quên rồi sao? Sau này xưởng dầu sẽ giao cho chú ấy quản lý. Hiện tại vẫn chưa cần tuyển thêm người. Đợi xưởng dầu đi vào hoạt động rồi hãng hay nhé. Mê Mông, ở đầu phía tây làng có mấy gian nhà trống. Ta dự định sẽ giao thẳng cho xưởng dầu luôn. Ai có ý kiến gì thì cứ đứng ra nói. Chờ vài phút. Không có một ai đứng ra phản đối cả. Thôn trưởng tiếp lời, nếu đã như vậy, chuyện này cứ quyết định như thế đi. Xiên Tử, Lưu Canh, mấy nhà các anh đến dọn dẹp nhà cửa. Ngoài mấy hộ gia đình được gọi tên, những người khác cũng lần lượt giải tán. Sau khi giải tán, lòng không ít người bắt đầu dục dịch tính toán. Này, bây giờ mới vừa qua tiết Thanh Minh. So với thời gian trồng mè hàng năm, vẫn còn hơn nửa tháng nữa. Hay là cứ quan sát trước xem sao. Nếu tình hình xưởng dầu mè khả quan, cần nhiều mè, năm nay mình sẽ trồng nhiều thêm một chút. Đợi đến khi thu hoạch mè thì đổi trực tiếp cho Hạ cô nương. Việc này lời hơn nhiều so với việc mang lên trần bán. Đổi vật tư với Hạ cô nương. Chưa bao giờ để chúng ta phải chịu thiệt cả. Trồng càng nhiều, đến lúc thu hoạch mè chắc chắn sẽ thu lời càng lớn. Đúng vậy, mong ông trời phù hộ cho xưởng dầu mè này. Đừng làm cho Hạ cô nương phải thất vọng. Đến khi mặt trời lặn, tại Hạ Hà thôn, mấy căn nhà trống ở đầu khe suối đã được dọn dẹp sạch sẽ. Cỏ dại trên mặt đất được phát sạch bong. Mái tranh cũng đã được thay mới hoàn toàn. Trông thật khang trang. Sáng sớm hôm sau, Hạ Vân Thư lái chiếc xe bánh mì đi giao bánh bao. Khi gặp chú Xiên Tử đã đến đợi sẵn ở công trường từ sớm. Chú ấy đã đợi đúng lúc Hạ cô nương xưởng dầu mè đã dọn dẹp xong rồi. Cô có muốn đi xem thử không? Trời đất, nhanh vậy sao? Đây đúng là tốc độ phi thường mà. Hạ Vân Thư chở chú Xiên Tử đi theo con đường chú chỉ. Không lâu sau đã tới nơi. Chính là chỗ này. Hạ cô nương đi thôi, để tôi dẫn cô vào trong xem. Xưởng dầu mè tuy là nhà vách đất, nhưng được dọn dẹp rất sạch sẽ. Mặt đất được con lăn đá cán qua trong sáng bóng, sạch sẽ và bằng phẳng. Mọi dụng cụ đều được xếp gọn trong một cái sàng. Trên bệ máy không hề có một chút bụi. Tốt lắm, vệ sinh nhất định phải duy trì được như vậy. Những chuyện khác tôi không quản nhiều, nhưng vệ sinh thì nhất định phải đúng quy chuẩn. Tất cả các dụng cụ tiếp xúc với vừng và dầu mè, bao gồm cả tay của mọi người, đều phải rửa thật sạch sẽ. Có làm được không? Được, tốt lắm. Rất tốt. Từ hôm nay trở đi, mọi người chịu trách nhiệm làm dầu mè trong xưởng dầu. Mỗi ngày tôi trả mọi người 3 đồng tiền công.
Sở dĩ tôi trả 3 đồng, nhiều hơn mức trả cho đám Ngô Tiểu Lan bán đồ chiên, là vì ép dầu là công việc nặng nhọc. Mặc dù làm dầu mè không mệt bằng ép dầu đậu nành, nhưng phải đẩy cối xay liên tục, người bình thường không làm nổi đâu. Cảm ơn cô bé, chúng tôi nhất định sẽ làm việc hết lòng hết sức, tuyệt đối không trộm vừng đâu. Người trong làng buổi chiều sang làng khác đổi vừng. Rõ ràng là mỡ lá lợn không ai ăn. Cô gái này một lúc mua tận 300 cân, là một người có thể xuyên không về những năm 60 đói kém. Mỡ lá lợn đã trở thành mặt hàng giúp cô làm giàu. Ông chủ, mỡ lợn nhà ông bán xỉ bao nhiêu một cân? Một hũ 1 cân, 6 đồng 3 một cân. Vậy tôi không lấy bao bì, ông cứ dùng thùng lớn nhất đựng cho tôi. Có thể rẻ hơn chút nữa không? Cô bé, có phải cô họ Hạ không? Vâng, đúng rồi, tôi họ Hạ. Sao ông lại biết tôi người không lấy bao bì? Hạ lão bản, cô ở khu chợ bán xỉ này của chúng tôi nổi tiếng lắm đấy. Nếu ông đã biết rồi, thì giá cả nhất định phải để giá thấp cho tôi đấy. Tất nhiên rồi, bỏ bao bì đi thì thấp nhất 5 đồng một cân. Cô xem mỡ lợn này của tôi tốt lắm này. Ông ấy lấy mẫu mỡ lợn ra, đưa cho Hạ Vân Thư xem. Mỡ lợn đã đông lại ở nhiệt độ phòng, hiện lên màu trắng sữa rất đẹp. Hạ lão bản, cô xem mỡ lợn này của tôi đi. Mùi thơm rất nguyên chất và đậm đà, không hề thêm chút chất phụ gia hay gia vị nào đâu nhé. Được, ông chủ, chất lượng hàng của ông rất tốt đấy. Tất nhiên rồi, ít nhất 80% các nhà hàng lớn nhỏ quanh đây đều đang dùng mỡ heo của nhà tôi. Hạ lão bản, cô xem cần bao nhiêu cân? Đúng rồi, ngoài mỡ heo, nhà tôi còn có khá nhiều tóp mỡ nữa. Cô có muốn lấy không? Tóp mỡ ấy à? Ôi Hạ lão bản, tóp mỡ thơm lắm luôn. Dùng tóp mỡ làm nhân bánh bao thì đúng là tuyệt phẩm. Đảm bảo cô ăn một miếng là lại muốn ăn thêm miếng nữa. Tóp mỡ đúng là một thứ đồ tốt. Tôi nhớ lúc nhỏ ở quê, bánh bao nhân tóp mỡ bà nội gói ngon cực kỳ. Cứ nghĩ tới là tôi lại chảy nước miếng. Người hiện đại hở ra là nói chuyện dưỡng sinh, mở miệng ra là sợ cholesterol. Tóp mỡ thậm chí còn bị hạ cắt xuống thành thức ăn cho gia súc. Nhưng thứ này mà ở những năm 60 thì đúng là cực phẩm thứ thiệt. Cô muốn ăn cũng chẳng có mà ăn. Bán thế nào vậy? Cô chủ tiệm kéo ra một cái thùng, bên trong là một túi bảo quản lớn bọc kín, đầy ắp một túi tóp mỡ. Cô xem, nó như thế này này. Tóp mỡ trong túi không phải dạng nguyên miếng lớn, mà đã được xay khá vụn. Có thể thấy để bán được tóp mỡ, khi thắng mỡ heo, họ đã không ép kiệt hết mỡ trong tóp. Bà chủ, bán thế nào? Bao nhiêu tiền một cân? Nếu cô thực lòng muốn mua, thì 5 tệ một cân là được, nhưng phải lấy số lượng lớn. Dưới 300 cân thì không có giá này đâu. Dễ thôi, 300 cân thì 300 cân. Chất thẳng lên xe cho tôi luôn. Được rồi, Hạ lão bản, còn mỡ heo cô có lấy nữa không? Tất nhiên là có rồi. Cũng lấy trước 300 cân. Tôi sẽ gọi người khuân lên xe cho cô ngay. 300 cân tóp mỡ và 300 cân mỡ heo đủ cho cô ấy dùng hôm nay rồi. Chủ yếu là mỡ heo không được đóng kín, cô sợ để lâu sẽ có mùi hôi mỡ. Chi bằng cứ thăm dò trước, xem 300 cân mỡ heo bán được bao lâu rồi tính tiếp. Rất nhanh, cô chủ tiệm gọi nhân viên trong cửa hàng mang tóp mỡ vụn, khuân lên xe, sau đó đi tới đưa một tấm danh thiếp. Đây là danh thiếp của tôi, có cả số điện thoại và WeChat. Lần sau nếu cần nữa, cô cứ trực tiếp nhắn tin hoặc gọi điện. Tôi sẽ chuẩn bị hàng sẵn cho cô. Cảm ơn từ lão bản. Vậy tôi đi trước đây. Hạ Vân Thư mang theo trứng gà, mì khô và các vật tư khác cùng với tóp mỡ và mỡ heo tươi mới thêm vào hôm nay. Liên xuyên không trở về làng Triệu gia. Dưới cây hoài lớn vẫn có không ít người đang đợi. Biết Hạ Vân Thư muốn đổi mè, người làng Triệu gia và làng bên kéo đến đông nghịt, mang mè ra để đổi. 1 cân đổi 1 cân. Tóp mỡ và mỡ heo đều có thể chọn. Mỡ heo trắng phau, tóp mỡ béo ngậy mà lại đổi 1 đến 1 với mè sao? Đúng vậy Quế Hoa thầm tử. Mặc dù mè có thể ép lấy dầu, nhưng tỷ lệ ra dầu của mè chỉ có 3 phần. Cho dù có mang hết bã mè sau khi ép dầu về nhà, cũng không đạt đến mức có thể đổi 1 đến 1 với mỡ heo được. Hạ cô nương thật là hào phóng quá. Tổng cộng là 3 cân 6 lạng, mê mơ. Màu sắc của mè này sao lại không đúng lắm nhỉ? Trước đây chỉ thấy loại trắng và loại đen. Sao mè này vừa không trắng lại chẳng đen, mà lại là một màu nâu đỏ kỳ lạ thế này? Hạ cô nương, mè này nhà tôi cất giữ kỹ lắm, đảm bảo không bị ẩm đâu. Trước khi đến tôi đã dọn dẹp sạch sẽ rồi. Cô xem lại đi, mè từ trước đến giờ vẫn luôn là màu này mà. Đúng vậy, vẫn luôn là màu này. Loại mè màu nâu đỏ này, nhìn mã ngoài thì không đẹp bằng mè trắng, nhưng mùi thơm thì đậm đà lắm. Chẳng trách dầu mè thời hiện đại không đủ thơm. Hóa ra vấn đề nằm ở chỗ này. Không sao, mè của bác rất tốt. Bác muốn lấy bao nhiêu mỡ heo và tóp mỡ? Mỡ heo là dầu nguyên chất, dù là xào rau hay nấu mì đều ăn được. Chắc chắn là hời hơn so với việc mua mỡ lá ở sạp thịt, rồi về tự thắng lấy mỡ. Nhưng trong tóp mỡ thì lại có thịt, cho vào món xào hay nấu mì đều rất ngon. Thật sự quá khó để lựa chọn.
lấy 1 cân 6 lạng mỡ heo, 2 cân mỡ heo chiên giòn. Hạ Vân Thư đặt cái thùng của bà ấy lên cân. Sau khi trừ bì thì múc vài muỗng mỡ heo chiên giòn vào. Cân đủ 2 cân rồi nhé. Cầm lấy đi Quế Hoa Thẩm Tử. Quế Hoa Thẩm Tử một tay xách thùng, một tay cảm ơn rồi rít rồi rời đi trong buổi hoàng hôn. Nhìn vào mỡ heo trong thùng của bà ấy, những người xếp hàng phía sau ai nấy đều thèm thùng nhỏ dãi. Đợi đến khi 3 cái túi vải đựng đầy vừng xong, mỡ heo và mỡ heo chiên giòn mà Hạ Vân Thư mang đến cũng đã đổi hết sạch, nhưng vẫn còn rất nhiều dân làng chưa đổi được. Bà con ơi, ai chưa đổi được hôm nay cũng không sao đâu. Ngày mai cháu sẽ quay lại. Mọi người cứ đợi một chút, ngày mai là có thể đổi được rồi. Hôm nay mọi người cứ về trước đi ạ. Được rồi, ngày mai chúng tôi lại đến. Hạ cô nương đừng để bị mệt nhé. Nhất định phải chú ý sức khỏe đấy. Chú Xuyên Tử và Lưu Canh khiêng vừng lên xe kéo, chuẩn bị kéo về xưởng dầu. Hạ cô nương, ngày mai là có thể làm xong dầu mè rồi ạ. Làm dầu mè có phức tạp không ạ? Mọi người không cần phải vội vàng làm cho cháu đâu. Nhất định phải chú ý nghỉ ngơi nhé. Làm dầu mè cũng không phức tạp lắm đâu. Đầu tiên là vo sạch vừng qua nước, chảy ra phơi khô rồi cho vào chảo rang chín. Đợi nguội bớt thì có thể cho lên cối đá để bắt đầu xay thành sốt vừng. Vừng xay xong thì dùng nước sôi dội vào. Đợi dầu mè từ từ nổi lên trên mặt nước. Dùng của bầu chiết dầu ra là đại công cáo thành. Tốt quá, mọi người cứ làm đi. Ngày mai cháu sẽ mang chai đựng dầu mè đến. Mọi người còn phải phụ trách việc chiết dầu vào chai nữa. Vâng, thưa Hạ cô nương, cô cứ yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ làm tốt. Cô gái chỉ vừa mở một chai dầu mè đã thu hút các đại gia ngửi thấy mùi thơm mà tranh nhau. Chỉ vì cô gái có thể xuyên không về thập niên 60. Dầu mè có thể thấy ở khắp nơi trong thập niên 60, mang về hiện đại lại trở thành món hàng cực kỳ quý hiếm. Hạ lão bản, cô kiếm đâu ra loại dầu mè này thế? Mê mông, là sản phẩm mới đấy. Khi nào mới có thể lên kệ vậy? Ái cha, dầu mè thơm thật đấy. Đây là giống mè cũ phải không? Mấy chục năm rồi tôi mới thấy lại đấy. Mùi vị này đảm bảo là không chê vào đâu được. Hạ Vân Thư lấy hũ dầu mè nhỏ mang về từ hôm qua, mở nắp rồi bày lên trên xe ba gác. Mỗi vị khách đến thanh toán đều bị mùi thơm nồng nàn đó thu hút. Đúng vậy, dầu mè chính là sản phẩm mới. Ngày mai là có thể lên kệ rồi. Đợt dầu mè này chọn loại mè đỏ giống cũ. Mùi thơm vô cùng nồng nàn. Mọi người có thể đón chờ xem nhé. Tôi đã bảo là tôi không ngửi nhầm mà. Từ sau những năm 70, 80 là rất hiếm khi thấy mè đỏ nữa rồi. Khó cho cô vẫn tìm được loại mè đỏ này. Nó thơm hơn nhiều so với mè trắng hay mè đen bây giờ. Hồi xưa, mảnh đất nào trồng mè đỏ ở quê, chỉ cần ngửi thôi là đã thấy hương thơm tỏa ra rồi. Bác thật là người hiểu biết rộng. Mùi thơm của mè đỏ của thật rất nồng. Đợi ngày mai dầu mè lên kệ, bác mua một chai về dùng thử nhé. Chắc chắn rồi. Đợi ngày mai lấy được dầu mè, tôi sẽ về xào trứng ngay. Tôi nói cho cô nghe nhé, trứng xào với dầu mè nguyên chất kiểu cũ thì hương vị đúng là tuyệt hảo. Thật là tốt quá. Tôi làm món nộm trộn rất thích cho thêm dầu mè. Tiếc là dầu mè bây giờ mùi vị chán quá. Lần này thì hay rồi, có thể mua được ở chỗ của cô chủ Hạ rồi. Hạ Vân Thư thấy họ hào hứng như vậy, biết ngay là việc kinh doanh dầu mè của mình chắc chắn sẽ rất tốt. Bán xong rau dại và trứng gà, cô vội vàng xếp chai thủy tinh và nắp vào, rồi trở đến thôn Hạ Hà. Xe của Hạ Vân Thư vừa dừng hẳn, đang nghe thấy tiếng của Lưu Canh. Cô bé đến rồi à? Hạ Vân Thư mở cốp xe, Lưu Canh liền gọi chú Xuyên Tử đến bốc hàng. Ngoài vỏ chai, cô còn mang theo mấy cái phễu để thuận tiện cho họ đóng dầu vào chai. Trong căn phòng của xưởng dầu phơi đầy những hạt mè đã được rửa sạch. Mùi thơm đặc trưng đó lan tỏa khắp căn phòng, người thôi đã thấy thèm ăn vô cùng. Tôi muốn lớp dầu mè thơm nhất ở tầng trên cùng, phải múc được phần thật trong trẻo, bên trong không được có một chút vẩn đục nào đâu. Cô nương yên tâm, khi dầu ra tôi nhất định sẽ múc thật kỹ và sạch sẽ. Tỷ lệ ra dầu của dầu mè là bao nhiêu? Thường là khoảng 3 phần. Tôi đã nhiều năm không làm rồi, đợi đến khi quen tay, cao nhất có thể đạt tới khoảng 4 phần. Nhưng yêu cầu đối với dầu mè của tôi rất cao. Chú chỉ cần đảm bảo tỷ lệ ra dầu thấp nhất là 2 phần là được. Nhưng cô nương cứ yên tâm, dù chỉ lấy lớp dầu trong ở phía trên, tôi đảm bảo tỷ lệ ra dầu chắc chắn sẽ lớn hơn 2 phần. Được, ngoài phần tôi cần ra, phần dầu và bã dầu còn lại, nếu người trong làng muốn thì có thể bán giá rẻ. Người trong làng không lấy thì mang lên trần bán. Mê mông, cô Hạ, 1 cân dầu mè trên trần bán 6 hào 8 một cân. Bán cho người trong làng thì 1 cân. Bao nhiêu tiền thì hợp lý? Vậy thì giảm một nửa đi, 3 hào 4, nếu mang lên trần bán. 1 cân giảm đi 5 xu hoặc 1 hào cũng được. Bã dầu bán cho người trong làng 1 hào 1 cân. Dù sao thì phần dầu mè bên dưới cũng không đủ trong. Mang lên trần giá thấp hơn một chút mới dễ bán, nhưng cũng không nên rẻ quá nhiều, để tránh làm hỏng bát cơm của các xưởng dầu khác, kẻo bị người ta đến tận cửa gây sự. Nhưng có mỡ heo và tóc mỡ tôi mang tới rồi. Dân làng chịu bỏ tiền mua dầu mè, người ăn chắc chẳng có mấy ai.
Cuối cùng ước chừng vẫn phải mang lên trần bán thôi. Được cơ cô nương. Sáng sớm ngày hôm sau, xưởng dầu đã bắt đầu bận rộn. Giống mè đỏ truyền thống đã cho vào nồi, hương thơm bắt đầu lan tỏa. Dưới ngọn lửa rang sấy, hạt mè dần trở nên giòn tan, mùi thơm cũng ngày càng đậm đà. Cũng may gần đây đi theo cô Hạ được ăn uống đủ chất. Nếu không cái cối đá này đúng là đẩy không nổi. Chẳng phải sao, gần đây vừa có muối vừa có dầu, lại còn được ăn mì khô trắng tinh. Tôi làm việc cảm thấy có sức hẳn ra. Cô Hạ trả cho chúng ta tiền lương 3 đồng mỗi ngày. Cái này gần bằng mấy ông quan ở trong thành rồi. Chúng ta phải làm việc thật tốt cho cô Hạ mới được. Đúng vậy Xuyên Tử, cậu nhìn cho kỹ, tôi cũng không giấu nghề đâu. Làm dầu mè chính là một công việc đòi hỏi tay nghề. Học được bao nhiêu là tùy vào bản lĩnh của cậu. Anh, cháu hiểu rồi. Cháu đang nhìn rất kỹ đây ạ. Đợi khi Hạ Vân Thư đến nơi, Lưu Canh đã cùng với Xuyên Tử đóng chai xong mẻ dầu mè đầu tiên. Những chai dầu mè màu nâu sẫm được xếp ngay ngắn trên bàn gỗ, trong suốt lấp lánh, đặc biệt hấp dẫn. Hạ Vân Thư suýt chút nữa bị mùi thơm của dầu mè làm cho choáng váng. Mùi thơm này thực sự quá nồng nàn rồi. Hạ cô nương, hôm nay tổng cộng cũng không ra được nhiều. Tỷ lệ ép dầu của mè vốn dĩ không cao, chỉ có 3 phần. Nếu yêu cầu khắt khe thì tỷ lệ ép dầu chỉ còn lại 2 phần. Dầu này được đấy. Rất trong hôm nay tổng cộng đã rang 40 cân mè. Lớp dầu thơm trong vắt bên trên ra được 8 cân. Tổng cộng đóng được 21 chai. Chai thứ 22 thì còn vơi một nửa. Loại chai 200ml đã đặt có phải hơi lớn một chút không? Sao cảm thấy sản lượng này hơi không theo kịp nhỉ? Hạ cô nương, hôm nay là lần đầu tiên làm thử. Lượng không nhiều, đợi đến mai sẽ có thể nhiều hơn. Lát dầu mè đục ở tầng dưới thì đổ ra. Nếu trong làng không có ai mua thì mang ra thị trấn bán. Hạ Vân Thư mang theo mè của hôm nay, dầu mè cùng với rau dại và trứng gà ta quay trở lại hiện đại. Vừa mới đậu xe xong đã bị những vị khách nhiệt tình vây quanh. Hạ chủ quán, cuối cùng cô cũng tới rồi. Hôm nay tôi là người đến đầu tiên đấy. Dầu mè nhất định phải có phần của tôi. Hạ chủ quán, tôi chính là khách quen ngày nào cũng ủng hộ việc kinh doanh của cô. Dầu mè không thể không để cho tôi một chai chứ. Hạ chủ quán, tôi đã nghĩ về món trứng xào dầu mè suốt cả đêm rồi. Cô không thể để tôi thất vọng được.